Đến giờ, bạn đã thấy hầu hết các khối xây dựng chính của RNNS, nhưng chỉ còn 2 ý tưởng nữa cho phép bạn xây dựng các mô hình mạnh mẽ hơn nhiều. Một là Bidirectional RNNS, cho phép bạn tại một thời điểm để lấy thông tin từ cả trước và sau trong chuỗi. Vậy chúng ta sẽ nói về điều đó trong video này. Và thứ hai là Deep RNNS, mà bạn thấy trong video tiếp theo. Vậy hãy bắt đầu với Bidirectional RNNS. Vậy để thúc đẩy Bidirectional RNNS, hãy xem xét mạng này mà bạn đã thấy một vài lần trước đây trong bối cảnh nhận dạng thực thể có tên. Và một trong những vấn đề của mạng này là để tìm ra liệu từ thứ ba, Teddy, có phải là một phần của tên người hay không, thì chỉ nhìn vào phần đầu tiên của câu là không đủ. Vậy để biết Y3 nên là 0 hay 1. Bạn cần nhiều thông tin hơn chỉ 3 từ đầu tiên, bởi vì 3 từ đầu tiên không cho bạn biết liệu họ đang nói về gấu Teddy hay đang nói về cựu Tổng thống US, Teddy Roosevelt. Vậy đây là một RNN unidirectional hoặc chỉ theo hướng forward. Và nhận xét tôi vừa đưa ra là đúng. Cho dù các ô này là các khối RNN tiêu chuẩn hay chúng là các đơn vị VLU hay chúng là các khối LSTM. Đúng không? Nhưng tất cả các khối này đều chỉ theo hướng forward. Vậy một bidirectional RNN hoặc BRNN sẽ khắc phục vấn đề này. Vậy một bidirectional RNN hoạt động như sau. Tôi sẽ sử dụng một câu đơn giản hóa có 4 đầu vào, hoặc có thể là một câu 4 từ. Vậy chúng ta có 4 đầu vào, x1 đến x4. Vậy lớp ẩn của mạng này sẽ có một thành phần lặp lại forward. Vậy tôi sẽ gọi đây là A1, A2. 3 và A4, và tôi sẽ vẽ một mũi tên phải lên trên để biểu thị đây là các thành phần lặp lại forward. Và vì vậy chúng sẽ được kết nối như sau. Và vì vậy mỗi đơn vị lặp lại trong 4 đơn vị này sẽ đưa đầu vào x hiện tại, và sau đó đưa vào để giúp dự đoán y mũ 1, y mũ 2, y mũ 3 và y mũ 4. Cho đến nay tôi vẫn chưa làm gì cả. Về cơ bản tôi đã vẽ lại RNN từ slide trước, nhưng với các mũi tên được đặt ở các vị trí hơi buồn cười. Nhưng tôi đã vẽ các mũi tên ở những vị trí hơi buồn cười này, bởi vì những gì chúng ta sẽ làm là thêm một lớp lặp lại backward. Vậy chúng ta sẽ có A1, mũi tên trái để biểu thị đây là kết nối backward, và sau đó A2, backward, A3, backward, và A4, backward. Vậy mũi tên trái biểu thị rằng đây là một kết nối backward. Sau đó chúng ta sẽ kết nối mạng như sau. Và các kết nối A backward này sẽ được kết nối với nhau theo hướng backward theo thời gian. Vậy hãy chú ý rằng mạng này xác định một đồ thị acyclic. Và như vậy, với một chuỗi đầu vào, x1 đến x4, chuỗi forward sẽ tính toán A4 tại một trước, sau đó sử dụng điều đó để tính toán A4 tại 2, sau đó A4 tại 3, sau đó A4 tại 4, trong khi chuỗi backward sẽ bắt đầu bằng cách tính toán A backward 4, và sau đó quay lại và tính toán A backward 3. Và hãy chú ý bạn đang tính toán các kích hoạt mạng. Đây không phải là backprop, đây là forward prop, nhưng forward prop đi theo từng phần. Nhưng forward prop có một phần tính toán đi từ trái sang phải, và một phần tính toán đi từ phải sang trái trong sơ đồ này. Nhưng sau khi tính toán A backward 3, bạn có thể sử dụng các kích hoạt đó để tính toán A backward 2, và sau đó A backward 1. Và sau đó cuối cùng, sau khi tính toán tất cả các kích hoạt lớp ẩn của bạn, bạn có thể đưa ra các dự đoán của mình. Và ví dụ, để đưa ra các dự đoán, mạng của bạn sẽ có một cái gì đó như y mũ tại thời điểm T, là một hàm kích hoạt được áp dụng cho WI với cả kích hoạt forward tại thời điểm T, và kích hoạt backward tại thời điểm T.
được đưa vào để đưa ra dự đoán đó tại thời điểm t. Ví dụ, nếu bạn nhìn vào dự đoán tại thời điểm thiết lập 3, thì thông tin từ x1 có thể chảy qua đây cho 1. Đến 4 tại 2, điều đó cũng đưa thông tin vào đây, đến 4 tại 3, đến y mũ 3. Vậy thông tin từ x1, x2, x3 đều được tính đến, trong khi thông tin từ x4 có thể chảy qua a backward, 4 đến a backward, 3 đến y3. Vậy điều này cho phép dự đoán tại thời điểm 3 lấy đầu vào cả thông tin từ quá khứ cũng như thông tin từ hiện tại. Điều này đi vào cả forward và backward tại bước này, cũng như thông tin từ tương lai. Vì vậy, đặc biệt, với một cụm từ như he said, Teddy Roosevelt để dự đoán xem Teddy có phải là một phần của tên người hay không, bạn có thể tính đến thông tin từ quá khứ và từ tương lai. Vậy đây là mạng neuron lặp lại hai chiều. Và các khối ở đây có thể không chỉ là một khối RNN tiêu chuẩn, mà chúng còn có thể là các khối VLU hoặc các khối LSTM. Trên thực tế, đối với rất nhiều bài toán NLP, đối với rất nhiều bài toán xử lý văn bản hoặc ngôn ngữ tự nhiên, một RNN hai chiều với LSTM dường như được sử dụng phổ biến. Vậy nếu bạn có một bài toán NLP và bạn có một câu hoàn chỉnh, bạn đang cố gắng gắn nhãn mọi thứ trong câu. Một RNN hai chiều với các khối LSTM, cả forward và backward, sẽ là một điều hợp lý đầu tiên để thử. Vậy đó là tất cả về bidirectional RNN. Và đây là một sửa đổi mà họ có thể thực hiện đối với kiến trúc RNN cơ bản hoặc VLU hoặc LSTM. Và bằng cách thực hiện thay đổi này, bạn có thể có một mô hình sử dụng RNN hoặc VLU hoặc LSTM và có thể đưa ra dự đoán ở bất kỳ đâu, ngay cả ở giữa chuỗi, nhưng có tính đến thông tin có thể từ toàn bộ chuỗi. Nhược điểm của bidirectional RNN là bạn cần toàn bộ chuỗi dữ liệu trước khi có thể đưa ra dự đoán ở bất kỳ đâu. Ví dụ, nếu bạn đang xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói, thì BLNN sẽ cho phép bạn tính đến toàn bộ đoạn phát biểu. Nhưng nếu bạn sử dụng cách triển khai đơn giản này, bạn cần đợi người đó ngừng nói để có được toàn bộ câu nói trước khi bạn thực sự có thể xử lý nó và đưa ra dự đoán nhận dạng giọng nói. Vì vậy, đối với các ứng dụng nhận dạng giọng nói thời gian thực, cũng có một số mô hình phức tạp hơn, thay vì chỉ sử dụng bidirectional RNN tiêu chuẩn như bạn đang thấy ở đây. Nhưng đối với rất nhiều ứng dụng xử lý ngôn ngữ tự nhiên, nơi bạn có thể nhận được toàn bộ câu cùng một lúc, thuật toán BERNN tiêu chuẩn thực sự rất hiệu quả. Vậy đó là tất cả về RNNs. Trong video tiếp theo và cuối cùng của tuần này, hãy nói về cách lấy tất cả những ý tưởng này, RNNs, LSTMs hoặc DLUs, và các phiên bản bidirectional, và xây dựng các phiên bản deep của chúng.